成功夺回菩提化体贤后，萧炎一行人接受他的挑战。出乎古族人意料，之门寻找机遇。天幕作为力妖，凭借实力彻底得到古族的尊敬。Không lâu sau, ngay khi viễn cổ phệ trùng xuất hiện, nó liền lao ra bao vây lấy toàn bộ mọi người, khiến nơi đây trở nên rối loạn. Nhìn đám phệ trùng đang lao đến, thanh âm Tiêu Viêm vang lên nói: cứ tiếp tục như vậy, ta thấy không ổn. Không có cách nào khác, nếu không phá bỏ bức tường này, tất cả sẽ bỏ mạng, tất cả dùng toàn lực đi. Lời cổ Thanh Dương vừa dứt, tất cả mọi người đồng loạt ra tay. Chỉ trong nháy mắt, công kích như mưa đã liền phóng về phía bức tường trước mắt. Giờ khắc đó, toàn bộ mọi người đã dùng toàn lực. Tuy nhiên, Tiêu Viêm nhìn đám phệ trùng kia không ngừng gia cố cho bức tường thì lắc đầu, anh ấy liền nói mọi người dừng lại. Ngay lập tức, anh ấy phân tích cho mọi người hiểu về cơ chế hoạt động của đám phệ trùng này. Suy nghĩ một hồi, Tiêu Viêm nói: để ta thử xem. Lời anh ấy vừa dứt, hỏa diễm cũng liền xuất hiện trên tay, mang theo ánh mắt lạnh lùng, anh ấy liền búng một đốm lửa dị hỏa vào cánh cửa kia. Thật bất ngờ, khi hỏa diễm bắn vào, cánh cửa kia liền lõm xuống một mảng, xung quanh nó, đám phệ trùng cũng không dám tới gần. Đến đây, Tiêu Viêm hiểu cần phải dùng dị hỏa mới có thể phá được cánh cửa này. Tuy nhiên, một mình anh ấy là không đủ, bởi vậy cần người giúp sức. Tới đây, anh ấy nhìn 4 người bên cạnh đang sở hữu dị hỏa và nói ra suy nghĩ của mình. Nghe vậy, tất cả cũng liền đồng ý trợ giúp. Mặc dù vậy, theo lời Tiêu Viêm, dùng dị hỏa sẽ tiêu hao rất nhiều năng lượng, muốn hồi phục nhanh nhất chỉ có thể dùng tinh thạch mà thôi. Bởi vậy trước khi ra tay, anh ấy muốn những người không có dị hỏa phải giao nộp tinh thạch để cho mình và 4 người bên cạnh sử dụng. Nghe tới đây, một đám người kiệt sĩ liền thấp mắt và cò kè. Phải một lúc sau, tất cả mới đồng ý giao ra tinh thạch cho Tiêu Viêm. Cuối cùng khi xong xuôi, Tiêu Viêm quay sang Huân Nhi gật nhẹ đầu một cái ra hiệu. Sau đó, anh ấy bàn tay khẽ động, 5 chiếc túi đựng bên trong là tinh thạch cũng liền hiện ra, rồi chia đều cho những người xung quanh. Ngay lập tức cầm lấy nó, mọi người gật nhẹ đầu và cất đi. Tới đây, nhìn nhau như hiểu ý, Tiêu Viêm là người tiến lên hành động trước. Nhất thời, lấy anh ấy làm trung tâm, hỏa diễm trên tay bạo phát, rồi như một mũi khoan theo bàn tay anh ấy phóng ra, lên đánh thẳng lên bức tường. Chớp mắt chỉ thấy bùm một tiếng, bức tường kia rung động kịch liệt, đất đá từ trên cao ầm ầm rơi xuống, kinh khí chấn động bay ra tứ tán xung quanh. Thấy Tiêu Viêm hành động như vậy, mọi người rốt cuộc cũng tin tưởng anh ấy. Ngay sau đó, tất cả những người sở hữu dị hỏa liên ra tay. Chỉ trong nháy mắt, từng luồng xoáy đủ màu sắc đã phóng về phía trước rồi hòa vào nhau. Cứ như thế, Tiêu Viêm cùng mọi người phối hợp, đấu khí cùng hỏa diễm cứ như mũi khoan không ngừng xuyên phá bức tường trước mắt. Dưới sự hợp lực của mọi người, mũi khoan kia ngày càng đâm sâu vào bức tường rộng lớn. Giờ khắc đó, nơi đây cũng xuất hiện từng trận rung lắc mạnh. Ngay lúc mọi người khẩn trương nhìn chằm chằm về phía trước, bức tường đột nhiên xuất hiện một vết nứt đỏ, sau đó nhanh chóng mở rộng. Cuối cùng, trong ánh mắt kinh hỉ của tất cả mọi người, bức tường kia ầm ầm nổ tung. Ngay lập tức, Tiêu Viêm dẫn đầu xông về phía trước, chỉ trong nháy mắt, tất cả đã vọt đi với tốc độ cực kỳ nhanh. Tuy nhiên ở sau bức tường kia, nháy mắt đám phệ trùng cũng lao theo. Thấy vậy, mọi người giật mình quay đầu lại nói: viễn cổ phệ trùng, chúng nó muốn đuổi theo chúng ta sao? Lời cổ Thanh Dương vừa dứt thì chỉ thấy đám phệ trùng vừa bay ra cửa động không lâu thì đột nhiên từng con hóa thành bụi phấn. Cuối cùng, bọn nó lại phải quay vào nếu không muốn bị tiêu diệt cả đàn. Nhìn thấy cảnh tượng đó, tất cả cũng vô cùng bất ngờ. Tuy nhiên tới đây, Tiêu Viêm lại phát hiện, trong lúc mình đang quan sát phệ trùng, 2 tên hồn nhai và hồn lệ đã sớm cao chạy xa bay. Mặc dù vậy, trong lúc Tiêu Viêm đang mải dò tìm 2 tên kia thì Hỏa Huyễn đã lên tiếng nói: Tiêu Viêm huynh đệ, lần này phải cảm ơn ngươi nhiều, giờ đã tới tầng 3, 2 người chúng ta cũng không ở lại lâu nữa. Vậy chúc Hỏa Huyễn huynh thuận buồm xuôi gió, 3 năm sau chúng ta gặp lại. Lời vừa dứt, 2 thân ảnh kia gật đầu rồi liền bay đi. Tới đây, nhìn 2 người Tiêu Viêm, cổ Thanh Dương trầm ngâm hỏi: Tiêu Viêm, Huân Nhi, 2 người các ngươi muốn đi đâu? Chúng ta muốn đi đâu, Thanh Dương đại ca còn không biết sao? Mộ phủ của Tiêu Huyền ở sâu trong tầng 3 này, nơi đây còn có năng lượng thể cấp bậc đấu thánh, bởi vậy sẽ cực kỳ nguy hiểm, các ngươi suy nghĩ kỹ chưa? Đáp lại, Tiêu Viêm cũng liền gật đầu với vẻ mặt vô cùng chắc chắn. Thấy thế, cổ Thanh Dương nhìn mấy người còn lại của cổ tộc hỏi: mấy người các ngươi cũng định tìm một chỗ tu luyện cho hết 3 năm sao? Khi đi vào Thiên Mộ, chúng ta đã bị Thông Huyền trưởng lão giao cho nhiệm vụ bảo vệ tiểu thư Huân Nhi, còn có thể làm gì khác đây? Xem ra mọi người đều hướng tới một nơi, nếu đã vậy thì cùng đi thôi, mấy người chúng ta liên thủ, chỉ cần không gặp phải đấu thánh thì không vấn đề. Nghe vậy, Tiêu Viêm mỉm cười gật đầu đáp: mọi người yên tâm, trực giác nói cho ta biết mình sẽ có một chút thu hoạch ở tại đây. Hy vọng là như vậy, chúng ta cũng đi thôi, ta cũng muốn xem thử xem Thiên Mộ tầng 3 rốt cuộc hung hiểm tới mức nào. Dứt lời, mọi người mũi chân điểm nhẹ xuống mặt đất, thân hình hóa thành 2 tia chớp tiên phong tiến về phía trước. Một hồi lâu sau, hồn nhai và hồn lệ mới xuất hiện, 2 tên này nhìn nhau nói: 4 người cổ Thanh Dương đã đồng hành với Tiêu Viêm rồi, đi cùng nhau cũng tốt, đến lúc đó sẽ bớt đi một chút rắc rối. Tiêu Viêm, lần sau gặp chính là lúc ta lấy mạng các ngươi, cứ đợi đấy cho ta. Lời hám 3 tên này vừa dứt, không gian lại một lần nữa xoay chuyển. Lúc này, Tiêu Viêm đang cùng với mọi người phóng như bay về phía trước. Vừa đi, mọi người vừa trao đổi nói:
Nếu ta đoán không nhầm, bây giờ chúng ta đã ở sâu trong tầng thứ 3, đây mới chính là nơi nguy hiểm nhất. Từ đầu tới giờ, chúng ta không gặp được bất cứ ai. Xem ra, bọn họ đều chọn cho mình một nơi an toàn để tu luyện. Thiên mộ quả không đơn giản như trong tưởng tượng, ở đây chúng ta sẽ gặp nhiều rắc rối hơn rất nhiều, tất cả phải cẩn thận. Nói rồi, mọi người lại tiếp tục cùng nhau tiến về phía trước. Một lúc sau, Tiêu Viêm mới dừng lại rồi lên tiếng nói. Phía tây bắc có dấu vết của 4 năng lượng thể, 3 cái có thực lực chừng bát tinh đấu tôn, một cái là cửu tinh đấu tôn. Phía nam và phía tây cũng có không ít dấu vết hoạt động của năng lượng thể, ta cảm giác được vài luồng uy áp rất mạnh, có thể là bán thánh. Nghe tới đây, mấy người Tiêu Viêm đều trầm mặc. Tuy nhiên, bàn bạc một hồi, mọi người vẫn quyết định tăng tốc tiến về phía trước. Cứ thế, đoàn người lặng lẽ tiến vào trong sương mù năng lượng khoảng hơn 100 trượng, sau đó cước bộ bỗng chậm lại. Cảm nhận được năng lượng thể cửu tinh đấu tôn ở gần, tất cả bắt đầu phối hợp. Thấy tất cả mọi người đã sẵn sàng, Tiêu Viêm vung tay mạnh lên. Cùng lúc đó, thân hình hắn cũng đột nhiên vọt ra, dường như chỉ trong chớp mắt đã xuất hiện trước mặt một tên năng lượng thể cửu tinh đấu tôn. Bàn tay khẽ động, Tiêu Viêm lập tức đánh ra một đòn công kích mạnh mẽ, xuyên qua đạo năng lượng thể kia và thu lấy tinh thạch trên người nó. Cứ như thế trên đường đi, mọi người vô cùng ăn ý, mỗi nơi họ đi qua, năng lượng thể đều bị đánh cho tan tành. Xong xuôi, tất cả lại một lần nữa tiến về phía xa xa kia. Tuy nhiên chẳng bao lâu sau, đang đi, đột nhiên mọi người hốt hoảng, tất cả chợt dừng lại rồi quay đầu về phía sau lưng mình. Nhất thời vào lúc đó, từ trên trời cao, một luồng không gian đột nhiên bị xé ra, từ bên trong đó lại đột nhiên xuất hiện những hình ảnh kỳ dị. Tới đây, một người kinh hãi nói, là cường giả bán thánh, khí tức thật bá đạo, tất cả mọi người cẩn thận một chút. Lời vừa dứt thì thân ảnh đạo năng lượng thể bán thánh cũng từ từ hiện ra, thanh âm vang lên quát, tự ý xông vào đây, các người biết hậu quả rồi chứ? Quên không nói cho các người biết, ta là huyết đao thánh giả. Nói rồi, gã cường giả này liền động thân, ngay lập tức, kình phong dữ dội kéo theo từng vết rách hư không, lan tràn phóng ra công kích về phía trước. Chớp mắt, nó đã phóng về phía cổ chân khiến hắn ta phải mau chóng tránh né. Tốc độ vừa rồi, toàn bộ mọi người chấn động, chênh lệch giữa đấu tôn và bán thánh quả nhiên không nhỏ. Tuy nhiên tới đây, mọi người không thể lưu thủ được nữa. Ngay lập tức, toàn bộ đồng thời kết ấn, từ trên người Quân Nhi và cổ Thanh Dương, một chiêu phúc địa ấn mang theo thủ ấn khổng lồ bay ra. Còn Tiêu Viêm, trọng xích rực lửa xuất hiện trên tay, một đòn diễm phân phệ lãng xích mang theo kình phong khủng bố liền phóng đến đối thủ. Thấy vậy, trên tay năng lượng thể xuất hiện một cây huyết đao, chỉ khẽ vung lên, nó đã lập tức phá tan toàn bộ công kích, vừa lao đến. Cứ như thế, một màn chiến đấu đặc sắc và uy mạnh giữa hai bên diễn ra, đứng trước sức mạnh bán thánh, chẳng mấy chốc mọi người đã yếu thế. Thậm chí, toàn bộ còn bị đánh bay, bây giờ chỉ còn lại Tiêu Viêm, anh ấy lập tức thi triển Thiên Hỏa Tam Huyền Biến và kết ấn ngưng tụ Đại Thiên Tạo Hóa Trưởng. Đúng vào lúc đó, năng lượng thể kia bất ngờ dừng lại rồi kinh ngạc hỏi, đây là tộc Văn Tiêu tộc, ngươi là người của Tiêu tộc sao? Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng giật mình đuổi lại hỏi, đúng thế, sao ngươi lại biết được? Thanh âm này vừa dứt, tên kia chỉ đứng im, trên trán mồ hôi tuôn ra như nước, bàn tay hắn run run không tự chủ nổi nữa. Đến đây thì hết tập 154 phần 5 đấu phá thương khung, và liệu rằng tập 155 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!